Đây, tôi chiên lần thứ hai các bạn. Chiên lần thứ hai để cho nó giòn. Đây, tôi cắt. Đây, tôi cắt bánh tôm ra. Các bạn nhìn thấy không? Rất là ngon các bạn. Thơm ngậy ngon. Ở ngoài giòn giòn. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một món mới đấy, là một món bánh tôm. Bánh tôm này thì các bạn nhớ đây này, là gồm có bột và tôm. Tôm là nguyên liệu chính này, kèm theo là bột là 300g này các bạn ạ. Nước là 200ml này. Cái kèm theo là muối gia vị. Đây là bột nêm các bạn nhé. Đây là bột nghệ, đây là hạt tiêu. Kèm theo là giấm này, nước mắm này, đường này. Giấm, nước mắm, đường này ta làm nước chấm nhá, đu đủ cũng thế. Các bạn nên nhớ trước tiên là ta phải làm nước chấm trước để cho nó ngấm vào cái gia vị nó ngấm được vào tất cả mấy đu đủ mấy cả cà rốt nhá. Các bạn nhớ là khi ta làm cà rốt và làm đu đủ là ta phải ngâm vào nước nguội nhá. Đây, tôi để đây để ngâm cho nó ra cái rửa đi nha. Các bạn nhớ là khi ta đã cho vào rồi thì ta phải nhớ ta cho một chút muối. Đây là muối hạt nha. Đấy, các bạn cho một chút muối vào đây để ngâm. Tuyển nào đu đủ. Các bạn nhớ là cắt múi chỉ vừa phải thôi, chứ đừng cắt nhiều. Cắt to quá là không hợp lý. Cái màng bên trong là các bạn phải lên gọt ở đi là hợp lý. Nếu không gọt đi các bạn ăn là hay bị đắng. Các bạn thái nhỏ nha, thái mỏng, thái nhỏ. Các bạn cho vào để ngâm. Ớt các bạn thái, các bạn để một góc nha. Đây, ta pha nước chấm, ta để ớt vào đây. Tôi phải đập tỏi đây các bạn ơi. Các bạn nhớ là thái nó vụn, nó nhỏ ra. Để cho nó quện vào nước cho nó sánh cho nó ngon. Bây giờ tôi đi rửa cái cà rốt này, mới đu đủ này. Tôi đã thái xong rồi, đấy nó ra rớt đây này. Xong người ta rửa đi, xong người ta mới cho vào để ta ngâm vào với nước sôi để nguội nha. Để ta làm nước chấm. Đây, tôi mang ra tôi chặt. Các bạn hãy nhớ này, tiện thì tôi phải cho luôn nốt cả cái tỏi này, mới ớt vào trong su hào với cả cà rốt. Tôi cho nước mắm, các bạn cho quá một chút nước mắm cũng được. Tôi cho giấm vào trong này. Tôi cho đường vào trong này. Các bạn trộn đều này. Nước chấm ra rất là ngon rồi. Bây giờ tôi đi lạo khoai. Các bạn nhớ là khoai ta thái ra nhá. Ta thái chỉ.
Các bạn cho luôn vào để ngâm, để cho ra dựa. Các bạn nhớ là khi tôm ta mua về ta phải cắt các cái đường râu tôm này đi này. Đấy, mấy cái đầu của tôm cho nó hợp lý. Các bạn cắt cái đuôi này đi. Đấy. Tôi đã cắt tôm xong rồi nha. Bây giờ tôi đi hòa bột. Tôi cho trứng trước này các bạn. Rồi. Các bạn đánh đều này. Tôi cho bột vào nhá các bạn này. Đây tôi cho nước đây. Tôi cho dầu này. Tôi cho hạt nêm này. Tôi cho hạt tiêu này. Tôi cho một chút bột nghệ nha. Chỗ này ta không cho hết bột nghệ. Để đánh đều này. Đây, bột nghệ này đánh cho nó nhuyễn lên nha các bạn. Tôi sẽ trộn khoai vào trong này. Đây tôi cho tôm vào nhá. Tôi nổi lửa rồi, bây giờ tôi cho dầu lên. Các bạn nhớ là phải cho dầu nó nhiều một chút nha. Đấy, các bạn phải đun cho sôi dầu lên, ra dầu lên thì nó mới nổi. Nếu mà nó chìm là không được. Đây các bạn ơi, tôi bắt đầu tôi cho vào chảo. Đấy. Các bạn cho vào là phải nổi luôn. Đấy. Đây, tôi dán gần xong rồi các bạn ơi. Cái này nếu mà các bạn cho mỏng cho ít ấy, thì trông nó được cho nó đẹp. Nhưng mà tôi dán này to quá các bạn. Úi rồi tôi dán mấy con tôm liền. Tôi phải dán 5-2 lần các bạn ạ, để cho nó giòn, nó ngon. Đây các bạn ơi, người ta thì thường xuyên người ta làm nó hở cả tôm rồi kìa. Nhưng hôm nay tôi pha bột nó hơi đặc quá các bạn. Mấy cả người ta làm nó nhỏ mà nó mỏng. Hôm nay tôi làm cái môi nó to dày. Thế đâm ra nó to tôi đung nhìn. Đây tôi chiên lần thứ hai các bạn. Chiên lần thứ hai để cho nó giòn. Bây giờ tôi bỏ củi ra nhé, tôi đã chiên xong rồi.
Các bạn ơi, tôi đã làm xong một mẹt cái bánh tôm đây rồi. Bánh tôm làm thì cũng rất nhanh các bạn ạ, không tốn nhiều thời gian. Cứ công thức vừa rồi tôi làm để các bạn ghi nhớ. Bột và tôm, bột mì đấy các bạn ạ, và tôm, và cho một chút các cái gia vị. Xong thì các bạn đập trứng, rồi trộn tất cả các gia vị vào trong đó, thì các bạn trộn thật đều đi. Thì các bạn sẽ, khi rán các bạn nhớ này, là đun lúc đầu là phải to lửa lên. Ta lấy cái môi thì bắt đầu ta phải làm gọn, thì khi ta đổ vào thì nó gọn. Đấy, hôm nay tôi làm cái môi nó to quá các bạn, cho nên là rõ ràng cái bánh nó hơi bị dày. Nếu làm cái môi mà nó lông ấy thì cái bánh nó mỏng hơn, thì trông nó có vẻ đẹp hơn. Thế nhưng mà mình chót có cái môi dày rồi thì tôi đổ vào thì nó dày quá, cho nên là làm bánh nó hơi to. Để mời các bạn thưởng thức cùng tôi nhé. Cho nên tôi phải cắt. Đấy, tôi cắt. Đấy, tôi cắt bánh tôm ra. Các bạn nhìn thấy không? Rất là ngon các bạn. Cái món này mà nhậu với cả bia thì ngon lắm các bạn. Bánh tôm này các bạn có thể cắt nhỏ nó ra cũng được, nó vừa vừa miếng nó được rồi. Đây, tôi cắt vào đây, tôi trộn vào đây. Đó. Để mời các bạn thưởng thức cùng tôi. Ồ chà chà, rất thơm ngon các bạn. Thơm ngậy ngon. Ở ngoài giòn giòn. Các bạn ăn cùng với rau sống. Các bạn cho luôn vào trong bát này. Thơm lắm các bạn. Các bạn cắt rau sống, các bạn xé rau, nhặt rau sống cho vào vừa hợp lý. Thơm mùi tôm, ngậy ngậy của trứng nữa. Rất là thơm ngon các bạn. Các bạn làm mỏng thêm một chút nữa thì nó ngon hơn. Tôi làm cái môi to quá đâm ra nó dày, cho nên tôi buộc lòng tôi phải cắt. Bánh tôm này mà các bạn nói thật, thưởng thức một lon bia thì vô cùng là ngon. Ở ngoài rất giòn các bạn ạ. Các bạn ơi, rất là ngon. Các bạn mà làm nhiều ấy, ăn no được. Các bạn chú ý trong cái món này làm, các bạn nhớ là khi đầu tiên đun ta cho to lửa, xong về sau ta cho nó vừa lửa thôi, nếu không là nó nhanh cháy lắm. Các bạn nhớ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn có yêu cầu để tôi làm cái món gì mà các bạn ưa thích thì các bạn sẽ gửi về clip để chúng tôi thực hiện nhiệt tình để giúp các bạn để hiểu thêm các cái món ăn truyền thống của từng địa phương, từng vùng, từng miền. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi, chân thành cảm ơn và xin chào tạm biệt.